Đầu tiên mình sẽ quay một chút xíu bơ như thế này. Bơ của mình nó hơi mềm một chút như vậy này mọi người. Bây giờ mình sẽ dùng cái bơ này phết vào các cái khuôn, sau đó chấm bột vào để áo khuôn. Đó, mọi người chấm bột lên. Ở đây mình nóng lò lên 190 độ. Và ở đây mình chuẩn bị sẵn một cái nồi nước sôi để bây giờ đánh trứng. Để làm cái bánh bông lan này thì mình cần 125g đường, 4 quả trứng và 125g bột. Bây giờ mình sẽ bỏ cái trứng này vào đây, đánh ở trên cái nồi cách thủy đến khi mà nó đạt được 50 độ. Mình sẽ dùng cái nhiệt kế này để đo, sau đó mình sẽ bỏ vào trong máy để đánh cho nó bông lên, rồi sau đó mới phôi bột vào. Và khi mà trứng đã đạt 50 độ rồi, bây giờ chúng ta sẽ đánh lên. Mọi người đánh đến khi mà cái tô của mình nguội hoàn toàn ấy, thì ngưng lại. Nó sẽ hơi dựng cứng như thế này chứ không có đứng. Bây giờ mình sẽ phun cái bột này vào trong đây. Với cái lượng bột như thế này thì mình nghĩ mình sẽ dùng hết 4 cái khuôn này. Thì mình sẽ đổ vào một nửa của một cái khuôn.
T'as jamais vu Didier, toi? Didier. Didier, le copain d'Hélène? Non. Non, tu l'as jamais vu. C'est un beau garçon. Moitié français, moitié péruvien. Pérou. Pérou. Mm.